Thực ra thì chúng ta cũng không có nhiều thời gian đến vậy đâu. Chúng ta không có nhiều thời gian như chúng ta nghĩ. Và thực tế thì chúng ta đang lãng phí rất là nhiều thời gian vào những điều mà nó không đáng. Điều đầu tiên chúng ta đang vô cùng lãng phí thời gian đấy chính là dành quá nhiều thì giờ để buồn phiền. Thực ra trong cuộc sống thì dễ rất là nhiều chuyện xảy ra, mình biết là như vậy. Không thể nào chúng ta mãi mãi ở trên cao với tinh thần tuyệt vời hứng khởi được. Thỉnh thoảng chúng ta sẽ gặp chuyện này, chuyện kia, không buồn thì mới lạ. Nhưng mà điều quan trọng là chúng ta sẽ dành bao nhiêu thời gian để buồn. Với mình ở thời điểm hiện tại, mình tự cho bản thân mình 24 giờ để buồn. Trong một ngày đấy thì mình sẽ không làm gì hết, mà chỉ để cho bản thân thực sự làm quen với cái nỗi buồn đấy. Mình sẵn sàng dừng tất cả mọi hoạt động hiện tại. Có thể là nghỉ làm việc một ngày. Một ngày nó không có gì gọi là quá nhiều cả. Chúng ta hoàn toàn có thể nghỉ nếu như chúng ta cảm thấy không ổn và cần phải nạp lại năng lượng. Và vậy là bạn đã có 24 giờ để làm mọi điều mà mình muốn. Nếu như bạn muốn ngủ một giấc thật sâu thì hãy tắm rửa sạch sẽ và đi ngủ. Nếu như các bạn quá tức giận, quá bực tức, hãy úp mặt xuống gối, hét thật to. Và điều quan trọng nhất đấy chính là các bạn đừng quên suy nghĩ và thấu hiểu cái nỗi buồn của mình. Bạn đang buồn vì điều gì? Liệu bạn có thể thay đổi gì với điều đấy không? 1 năm nữa, 2 năm nữa, 3 năm nữa bạn có tiếp tục buồn với cái điều đấy không? Điều đó có đáng không? Cái năng lượng tinh thần của mỗi người là vô cùng quan trọng. Khi mà các bạn có một cái năng lượng ở bên trong ấy, các bạn có thể làm mọi thứ luôn. Khi mà cái năng lượng bên trong tụt dốc thảm hại là khi các bạn bị thất vọng, bị buồn phiền, bị tức giận, bị nản chí, thì chúng ta sẽ không thể nào làm cái gì hết. Cho dù có cố gắng chăng nữa thì cũng không thể nào đạt được đến cái mức độ mà các bạn mong muốn được. Vì vậy nên khi mà chúng ta càng kéo dài nỗi buồn thì mọi thứ nó càng trì trệ xuống. Chúng ta có thể cảm nhận rõ ràng cái điều đấy. Chúng ta sẽ gặp rất là nhiều khó khăn trong việc học tập, trong cuộc sống hàng ngày. Chúng ta thường xuyên cáu gắt, buồn phiền, nhan sắc cứ như vậy mà đi tong luôn, mụn thì nổi lên ha. Chúng ta không màng đến bản thân, chúng ta không muốn chăm sóc bản thân nữa. Chúng ta không quan tâm đến việc mà có thỏi son gì mới xinh đẹp hay không, hay là phải mặc như thế nào cho nó xinh xắn. Ngày xưa thì đương nhiên rồi, cái tuổi trẻ thì mình cũng buồn lâu lắm. Thậm chí là khi mình thất tình đó, mình hoàn toàn có thể bị sút mất khoảng 7-8 cân trong vòng gần 1 tháng. Và mình buồn tiếp sau đấy tận 3-4 tháng, 6 tháng. Nhưng mà bây giờ thì khác rồi. Bây giờ thì mình đã biết cách để kiểm soát cái cảm xúc của mình và nạp lại cái năng lượng cho bản thân mình. Chúng ta không thể mãi sống theo cái bản năng của mình được. Chúng ta phải có một cái bản lĩnh riêng của mình, phải rèn luyện bản thân để có thể thích ứng với mọi thứ trong cuộc sống. Cho dù cái chuyện gì nó có xảy ra ấy, thì nó cũng đã xảy ra rồi. Và nếu như chúng ta không thể nào thay đổi được nó thì chúng ta hãy bước tiếp cái cuộc sống của mình. Và các bạn cũng đừng có chán ghét những cái nỗi buồn, tại vì nó sẽ khiến các bạn mạnh mẽ hơn rất là nhiều. Sau mỗi lần mà các bạn tụt dốc, các bạn buồn phiền và các bạn vượt qua cái cảm xúc tiêu cực đấy, các bạn đi lên, thì cái đi lên đấy nó sẽ mạnh mẽ hơn rất là nhiều so với bạn của ngày trước. Và cứ như vậy theo thời gian, bản lĩnh của bạn sẽ tốt hơn, bạn sẽ biết cách kiểm soát cảm xúc của mình hơn. Và các bạn sẽ biết được mình nên ưu tiên cái gì trong cuộc sống hơn, ưu tiên hiện tại hơn, hay là cứ mãi ngóng nhìn vào quá khứ. Và cứ như vậy thì sau này ấy, chúng ta sẽ không bị dễ buồn bởi những thứ nho nhỏ nữa. Chúng ta không bị dễ buồn bởi vì có một ai đấy chê chúng ta không xinh lắm. Và chúng ta chỉ buồn với những thứ mà nó thực sự đáng để buồn mà thôi. Chúng ta nên có giới hạn cho nỗi buồn. Và với mình giới hạn đấy là 24 giờ. Sau đấy thì mình không chắc là mình hoàn toàn hết buồn, nhưng mà mình sẽ biết cách để có thể quay trở lại, tiếp tục bước đi với cuộc sống của mình. Điều thứ hai mà chúng ta đang làm đấy chính là cố chiến thắng trong một cuộc tranh cãi. Thực ra thì cái việc mà thỉnh thoảng tranh luận với nhau thì cũng ok thôi, thú vị thôi, đặc biệt là trong công việc chẳng hạn. Thì chúng ta cần phải có những cái quan điểm khác biệt, đúng không? Để có thể cùng nhau thảo luận và tìm ra cái phương án nào tốt nhất. Hoặc là trong một vài mối quan hệ thì chúng ta đôi khi cũng xích mích thế này thế kia, cũng sẽ có những cái vấn đề khiến cái mối quan hệ nó trở nên mâu thuẫn. Nhưng mà cái vấn đề ở đây đấy chính là chúng ta phải cùng nhau tìm ra cái giải pháp để có thể khiến cái mối quan hệ đấy trở nên tốt hơn, chứ không phải là chúng ta tranh cãi để làm tổn thương nhau. Có nhiều người cứ ra sức tranh cãi để cố gắng là người chiến thắng, nhưng mà cuối cùng nếu như chúng ta trở thành một người chiến thắng nhưng mà mối quan hệ đấy mất đi thì cuối cùng bạn được cái gì? Bạn chả được cái gì cả. Thực chất ấy, mình không nghĩ là có cái gì đúng và sai trên đời cả. Thậm chí là những gì mình đang nói đây có thể đúng với mình, nhưng mà không phải đúng với tất cả mọi người. Nó sẽ chỉ đúng với một bộ phận và sai với những người khác. Đấy là cũng là chuyện bình thường, tại vì thế giới quan của mỗi người rất là khác nhau. Thậm chí là cái việc mà con người có mặt ở trên cuộc đời này thì người ta vẫn có những tranh cãi mà. Người ta vẫn có những cái niềm tin riêng của họ vậy đó.
Và chúng ta chỉ đơn giản là sống theo quan điểm của mình, tôn trọng quan điểm của người khác. Và cái mục đích cuối cùng của chúng ta là gì? Là để cho cái mối quan hệ đấy trở nên tốt đẹp hơn, chứ không phải là để chúng ta phá hủy cái mối quan hệ đấy bằng cách là cố gắng chiến thắng trong một cuộc tranh cãi. Mình nghĩ là cái việc mà chúng ta để chiến thắng trong một cuộc tranh cãi, chúng ta ra sức nói những cái lời miệt thị người khác thì nó lại càng không nên. Đôi khi trong cái lúc quá trình tranh cãi đó, chúng ta có thể bị mất bình tĩnh. Vậy nên là chúng ta hoàn toàn có thể nói lên cái quan điểm của mình, nhưng mà đừng cố gắng để có thể chiến thắng trong một cuộc tranh cãi làm gì, bởi vì điều đấy rất là lãng phí thời gian. Một điều cực kỳ lãng phí thời gian đấy chính là bạn luôn cố tỏ ra là mình đang rất ổn. Có thể là bạn vừa trải qua một cuộc chia tay nào đấy chẳng hạn, và bạn suốt ngày đăng hình lên Facebook, rồi đi ăn đi uống, rồi giả vờ có bạn trai mới, giả vờ chụp hình món quà để post lên bạn, và với mục đích là để cho người khác thấy, để cho một ai đó thấy, thì bạn đang vô cùng lãng phí thời gian. Trong cái khoảnh khắc mà bạn vẫn đang suy nghĩ về việc là tao phải cho mày thấy tao đang sống tốt như thế nào, hay là tao phải cho mày thấy là tao đang hạnh phúc như thế nào, thì ngay cái giây phút đấy bạn không hạnh phúc. Ngay cái giây phút đấy bạn vẫn đang luôn nghĩ về người đấy và đang cần cái sự chú ý từ người đấy. Và điều đó là vô cùng lãng phí, tại vì các bạn không còn bên cạnh nhau nữa, các bạn không còn yêu nhau nữa. Các bạn không cần phải cố tỏ ra mình ổn với cái người đấy. Mình biết là có nhiều thứ không phải ngày một ngày hai là quên được, chắc chắn rồi. Đôi khi chúng ta phải cố tỏ ra là mình ổn, nhưng sâu bên trong nước mắt là biển rộng. Mình hiểu cái điều đấy. Tất cả chúng ta đều dễ dàng có thể trải qua cảm giác đấy, đúng không? Bản thân mình cũng vậy mà. Ngày đấy chia tay xong là mình cũng làm ngay một chuyến du lịch, đăng hình lên rất vui, nhưng mà mình vẫn phải thật lòng với các bạn là buồn là vẫn buồn. Và sau đấy mình nhận ra là cái việc mà chúng ta cố giả vờ và cố tỏ vẻ mình ổn để cho người khác nhìn thấy là nó vô cùng lãng phí thời gian. Thay vì thế, chúng ta tập trung vào cuộc sống hiện tại của mình, những ai vẫn đang ở trong cuộc sống của mình. Có thể dành thời gian cho họ nhiều hơn, dành thời gian cho bản thân mình nhiều hơn, và không nhất thiết là phải thể hiện ra bên ngoài là tôi đang rất vui, không cần. Nếu như bạn buồn thì bạn cứ buồn thôi. Bạn phải nhìn nhận cái nỗi buồn đấy, thấu hiểu cái nỗi buồn đấy, và chấp nhận rằng tôi đang buồn, tôi đang không ổn, tôi vừa chia tay và điều đấy thật là tệ, tôi cảm thấy cô đơn, tôi cảm thấy rất là mệt mỏi. Không sao cả, miễn là bạn đừng có lừa dối chính bản thân mình. Mình biết là những người xung quanh bạn có thể chỉ cho bạn là mày phải làm thế này thế kia, mày phải có người yêu mới, mày phải chia sẻ hình ảnh nhiều vào để người cũ nhìn vào thì thấy tiếc. Nhưng mà cái duy nhất khiến người ta tiếc đấy chính là bạn bắt đầu sống cho bạn, thực sự sống cho bạn và sống hạnh phúc. Đấy mới là thứ mà khiến người ta nuối tiếc. Và có thể là người ta cũng không nuối tiếc đâu, tại vì cuộc sống của người ta đã bắt đầu với những điều mới mẻ rồi. Chúng ta cứ ngồi đấy để tìm kiếm cái sự nuối tiếc của một ai đấy để làm gì? Đặc biệt chúng ta là những cô gái nữa. Cái việc mà chúng ta chấp nhận cái cảm xúc của mình đó, chấp nhận cái sự yếu đuối bên trong mình, chấp nhận rằng mình đang buồn, chấp nhận cảm xúc của mình, đấy là một cái điều mạnh mẽ nhất. Những cô gái luôn luôn tỏ ra mình mạnh mẽ, mình ổn ấy, đấy là những cô gái yếu đuối nhất. Tại vì họ còn thậm chí không dám đối diện với cảm xúc của mình, và cũng không dám nói là tôi đang buồn. Các bạn sẽ cảm nhận được điều đấy. Các bạn sẽ cảm nhận được là những người mà họ dám chia sẻ thật cái cảm xúc của họ ấy, thì họ vô cùng mạnh mẽ luôn. Họ không sợ. Họ không sợ người khác nhìn thấu những cái cảm xúc của mình. Tiếp theo, một điều mà các bạn đang vô cùng lãng phí thời gian đấy chính là các bạn ưu tiên cho những mối quan hệ tiêu cực. Có nhiều bạn hỏi là như thế nào là tiêu cực hả Sun? Nếu như bạn bên cạnh một ai đấy mà bạn không cảm thấy tốt về bản thân mình thì đấy là một mối quan hệ tiêu cực. Cái người mà luôn khiến bạn cảm thấy là bạn không đủ tốt, bạn không đủ giỏi thì đấy là những mối quan hệ không tốt. Nếu như các bạn muốn biết là một người con gái có yêu đúng người hay không, hay là có cưới đúng người hay không, hãy nhìn cô ấy, xem cô ấy có xinh đẹp, có hạnh phúc thực sự không. Thì điều đấy có thể phản ánh được cái người bạn đời hay là người bên cạnh cô ấy. Thì chúng ta cũng như vậy thôi. Nếu như chúng ta không cảm thấy vui, không cảm thấy bản thân mình được yêu thương, mà lại càng ngày càng khiến bản thân mình tệ đi, thì đấy chắc chắn là một mối quan hệ tiêu cực. Một mối quan hệ mà chúng ta nên hạn chế. Mình không nói cái việc mà chúng ta phải cắt bỏ ngay, tại vì điều đấy rất là khó, đúng không? Cực kỳ khó luôn. Nhưng mà hãy tìm lại bản thân mình một chút. Cuộc sống của các bạn tập trung vào bản thân bạn, chứ không phải là tập trung vào mối quan hệ nào khác. Vậy nên chúng ta hoàn toàn có thể giảm bớt thời gian với cái mối quan hệ đấy được. Giảm bớt từ từ, dần dần quay trở về với bản thân mình, thì chúng ta sẽ xây dựng được những thứ mới mẻ hơn. Và biết đâu đấy chúng ta có thể thay thế những mối quan hệ tiêu cực đấy bằng những mối quan hệ tích cực và có giá trị hơn. Những người đấy sẽ giúp các bạn có một cuộc sống tốt đẹp hơn, vui vẻ hơn.
Mình không nghĩ là chúng ta sống trên đời để đi tìm kiếm những nỗi buồn hay là tìm kiếm một cái điều gì đấy tồi tệ. Ai trong tiềm thức cũng sẽ mong muốn được sống hạnh phúc, được yêu thương. Đấy là cái mong muốn cốt lõi của mỗi người thôi. Nên đôi khi cái việc từ bỏ nó rất là khó, đúng không? Nhưng mà nếu như từ bỏ để mình hạnh phúc thì chúng ta nên làm. Hãy nhìn xung quanh thử xem là chúng ta có những cái mối quan hệ như thế nào trong cuộc sống. Bạn là trung bình của 5 người bạn hay tiếp xúc nhất, và 5 người đấy sẽ quyết định bạn là ai. Đấy là cái sự ảnh hưởng qua lại giữa mọi người với nhau đó. Và cái điều này cực kỳ đúng luôn. Bạn ở bên cạnh những người tốt ấy, thì người ta sẽ giúp bạn tốt hơn lên rất là nhiều. Nó sẽ tự nhiên có những cái động lực bên trong người bạn đó. Và dần dần bạn sẽ thay đổi theo chiều hướng tích cực hơn. Còn nếu như bạn bên cạnh với những người mà người ta luôn khiến bạn cảm thấy tệ, thì dần dần bạn cũng sẽ quen với cái điều đấy. Người ta luôn thể hiện cái thái độ là mày không xứng đáng với điều đấy đâu, mày không đủ đẹp để yêu thằng đấy đâu, mày không đủ giỏi cho cái vị trí đấy đâu. Và theo thời gian bạn nghĩ điều đấy là đúng. Và đấy là một điều đã rất là đáng buồn. Chúng ta xem lại một chút cái mối quan hệ xung quanh mình đó, và cân bằng lại và dành thời gian cho những mối quan hệ thực sự có giá trị thôi ha. Một điều vô cùng lãng phí thời gian mà rất nhiều người đang làm, không chỉ riêng các bạn trẻ đâu mà rất là nhiều người lớn cũng đang làm, đấy chính là mọi người liên tục check thông báo mạng xã hội. Điểm danh một chút nhé: Facebook, Instagram, Zalo, Line, WhatsApp. Và cứ mỗi lần có thông báo là các bạn ấn liền, ấn ngay xem đấy là cái gì. Tò mò. Tại sao đấy là một cái điều lãng phí thời gian? Có thể là bạn đang tập trung làm một cái gì đấy, bạn đang làm công việc của mình, bạn đang thực hiện một dự án, bạn đang lên một kế hoạch, hay là bạn đang tập trung học bài. Nhưng mà chỉ cần một cái tiếng noti thôi, một tiếng thông báo thôi, nó có thể làm sao nhãng cái mạch đi của bạn. Đấy là lý do vì sao mà mỗi khi mình tập trung làm việc, ví dụ như mình quay phim thế này chẳng hạn, thì mình sẽ luôn để điện thoại ở cái chế độ không làm phiền, tắt chuông. Nhưng thực ra thì nếu như mà bạn đang dành thời gian để giải lao đó, nghỉ ngơi bình thường đó, thì có tin nhắn của người thân, người quen thì các bạn hoàn toàn có thể vào xem, đọc và trả lời họ. Đấy là một cái điều rất là bình thường. Tuy nhiên thì cái việc mà suốt cả ngày các bạn đều làm như vậy thì là không nên. Các bạn luôn luôn cầm trong trạng thái cầm điện thoại đó, các bạn sẽ dính mặt vào điện thoại và cái tâm thức của các bạn sẽ dính ở đây, chứ không phải là ở cái cuộc sống hiện tại này. Mình thấy rất là nhiều bạn luôn đi ăn đó, hai người cầm hai cái điện thoại xong rồi ngồi ăn như vậy. Thế chúng ta quên mất rằng cái cuộc nói chuyện trực tiếp với nhau lại là cái điều giá trị nhất. Chúng ta có thể check thông báo sau mà, đúng không? Quá lãng phí thời gian để cả ngày chỉ vào mạng check thông tin, check thông báo rồi lướt news feed cả ngày như vậy không hay. Chúng ta có nhiều thứ khác để làm. Lên mạng đọc báo này, đọc sách này, tìm kiếm thêm nhiều thông tin này, học thêm một loại ngoại ngữ này. Mà mình không nghĩ là các bạn rảnh quá đâu, các bạn có nhiều việc để làm đấy. Nhưng mà tại vì cứ mải mê trên mạng xã hội này nên là mọi việc nó cứ dồn đống vào đấy. Và sau đấy thì lại bảo là ôi phải làm thế nào đây, deadline đến nơi rồi. Thì thực ra cái này chúng ta có thể thay đổi và kiểm soát được. Ví dụ như Sun thì Sun chỉ để thông báo của Messenger thôi, tại vì là mẹ rất là hay gọi. Còn lại Facebook, Instagram hay là Zalo thì mình không hề để thông báo luôn. Thì lâu lâu mình vào vậy đó. Với bản thân mình ấy, cái việc sử dụng mạng xã hội nó tốt, nó không hề xấu. Để mình có thể kết nối với mọi người thì nó không có gì là xấu cả. Tuy nhiên thì chúng ta nên dành thời gian vừa phải để có thể tập trung vào cuộc sống của bản thân mình ở hiện tại. Hãy tìm niềm vui ở cuộc sống hiện tại này. Tìm những cái niềm vui mới, học những cái mới. Và từ đấy thì các bạn sẽ dần dần biết cách cân bằng lại và hạn chế mạng xã hội hơn. Một điều mà khiến chúng ta vô cùng lãng phí thời gian luôn, đấy chính là chúng ta luôn luôn nghe theo lời khuyên của người khác, sống dựa trên lời khuyên của người khác mà không biết mình thực sự muốn gì. Tại sao điều này lại lãng phí thời gian? Tại vì, một ví dụ cơ bản nhé, bạn đang yêu một chàng trai, bạn tự hỏi là mình có nên tỏ tình với anh ấy không nhỉ? Lỡ anh ấy từ chối thì sao nhỉ? Và các bạn lên xem video của Sun bảo là con gái không được chủ động, và vậy là bạn không tỏ tình. Nếu như mọi thứ dừng lại ở đấy thì ok. Tuy nhiên một ngày đẹp trời nọ, bạn nhìn thấy con bạn thân của bạn tay trong tay với chính cái thằng crush trước đấy của bạn, và bắt đầu bạn nổi điên lên, bạn bảo là giá như mình tỏ tình với anh ta sớm hơn. Cái điều quan trọng mà chúng ta lãng phí thời gian ở đây ấy, đấy chính là chúng ta không biết được mình sai ở đâu. Chúng ta đang đi đổ lỗi cho người khác. Các bạn đổ lỗi cho Sun là Sun bảo thế này thế kia, hoặc là các bạn sẽ đổ lỗi cho chị mình, anh mình, bất cứ một ai đấy cho bạn lời khuyên. Chính vì bạn nghe theo lời khuyên của họ và bạn đổ lỗi cho họ là tại vì em nghe theo chị, tại vì em nghe theo anh nên em mới làm như vậy thôi. Còn nếu như là em sẽ làm cái khác. Vậy thì ngay từ đầu bạn hãy làm cái điều mà bạn nghĩ đi. Mình đã từng nói rồi, bạn hãy cứ sống theo cách của bạn và làm theo cái điều mà bạn muốn. Tại vì chỉ có như vậy bạn mới biết bạn sai ở đâu thôi. Còn nếu không bạn sẽ luôn luôn đổ lỗi cho người khác, đổ lỗi cho những người mà đưa ra cái quyết định đó đó. Nhưng mà trong khi bạn mới chính là người đưa ra quyết định.
Chúng ta sẽ không thể học được một bài học gì hết nếu như mà chúng ta cứ luôn luôn nghe theo quyết định của người khác. Đâu có ai chịu trách nhiệm cho cuộc sống của bạn được. Kể cả San đang ngồi đây chia sẻ với các bạn thì mình cũng đâu có thể nào mà chịu trách nhiệm cho cuộc sống của các bạn được. Chúng ta không nên răm rắp nghe theo người khác. Người ta bảo A, B, C, D thì hãy cứ nghe A, B, C, D. Nhưng mà phải liên hệ với bản thân mình và chọn ra A hoặc B thôi. Vậy thì quay trở lại cái việc mà tỏ tình với cái bạn crush kia ấy. Nếu như chính bạn quyết định ngay từ đầu là bạn sẽ tỏ tình với bạn đấy, tại vì đấy là điều bạn muốn, và cái chàng trai kia từ chối bạn, thì lúc đấy bạn mới nhận ra là giá như ngay từ đầu mình đừng có tỏ tình, bây giờ quê quá. Hãy cứ làm theo điều bạn muốn để các bạn biết mình sai ở đâu. Tại vì tuổi trẻ là sai rất là nhiều và chúng ta cần phải sai. Ở cái lứa tuổi này chúng ta còn có thể được bao dung và được bỏ qua tại vì chúng ta còn trẻ. Nhưng mà đến một cái lứa tuổi nào đấy, lúc đấy chúng ta có sai ấy, cũng không có sửa được nữa. Và cũng không có ai bao dung cho chúng ta được nữa. Nên là có sai thì cứ sai ngay bây giờ đấy các bạn. Thì vừa rồi cũng là một vài điều nho nhỏ thôi. Mình cũng muốn chia sẻ một chút thôi. Tại vì mình thấy là có quá nhiều người đang bận tâm những cái điều mà không cần thiết trong cuộc sống á. Và chúng ta quên mất rằng chúng ta phải sống cho hiện tại của mình. Dần dần khi mà chúng ta càng đầu tư thời gian vào những thứ có giá trị và những điều mà nó thực sự cần thiết trong cuộc sống, thì cuộc sống của chúng ta thay đổi một cách rõ rệt. Và mình rất là hy vọng rằng cuộc sống của các bạn sẽ càng ngày càng tốt đẹp hơn bằng cái sự nỗ lực của chính bản thân mình. Cầu nguyện cũng là một điều rất là tuyệt vời. Mình vẫn hay cầu nguyện. Nhưng mà nó sẽ không đủ nếu như bạn không nỗ lực và không tin rằng mình có thể. Mình hy vọng là sau một thời gian nữa các bạn sẽ quay trở lại đây và thông báo cho mình một vài tin vui nào đấy. Những cái thành công trong cuộc sống của các bạn chẳng hạn. Mình rất là vui khi mà được nghe những điều đấy. Mình vui cho các bạn. Mình vui cho những thành công của các bạn. Và chẳng có ai có thể quyết định cuộc sống của các bạn thay các bạn cả. Chẳng có ai có thể đi cùng bạn đến suốt cuộc đời cả. Chỉ có mỗi mình bạn mà thôi. Đừng quên ủng hộ San bằng cách nhấn nút đỏ và nút chuông đăng ký. Mình sẽ ra nhiều video mới hơn trong thời gian tới. Bye bye và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. You come and go like a monsoon rain. You hide and show like a lightning bolt.